Chúng ta hãy cùng quay trở lại với chuyên mục đọc feedback của các chị em ở trên group Healthy Life with Hana Giang Anh. Đây là feedback của bạn Quỳnh Như. Đây là một trong những cái feedback được nhiều người like nhất trong nhóm của mình tuần vừa rồi. Mọi người hãy cùng xem sự thay đổi của bạn ý mà chỉ trong vòng 15 ngày thôi nha mọi người. Xin chào mọi người, mình năm nay được 22 tuổi, là mẹ bỉm được 15 tháng. Hôm nay là được nửa tháng theo chân chị Na, thay đổi bản thân. Có thể 15 ngày với bạn thì không nhiều, nhưng với mình thì chính là một sự kiên trì của bản thân. Trước giờ thì mình muốn giảm cân lắm, nhưng chỉ toàn nhịn ăn hoặc là ăn ít lại mà không tập thể dục hay là đi gym gì cả. Nên cơ thể cứ mãi ở như thế dù luôn tự nhắc bản thân phải giảm cân. Lúc còn đi học cho đến trước khi có em bé thì bạn này là cao 1m55, cân nặng là 64 cân. Trong khoảng đó mình cũng có lên cân nhưng chỉ lên 1-2 cân rồi lại về lại 64 cân. Đến khi có bé thì mình tăng đến 80 cân. 1m55 mà 64-80 cân là thuộc dạng đậm người, BMI cao rồi các bạn. Dù thế nhưng mà mình vẫn rất khỏe. Và khi sinh bé mình bị huyết áp nên phải sinh mổ. Bị huyết áp thì không gọi là khỏe đâu nhá. Thật ra thì khi mà chúng ta nặng cân, có BMI cao ấy, thì nó không phải chỉ là ở cái vấn đề hình thể mà nó sẽ dễ làm cho chúng mình bị những cái bệnh, ví dụ như là bị tim mạch, bị huyết áp. Bởi vì mọi người thử tưởng tượng xem là cái cơ thể của mình nó nặng hơn cái trọng lượng tiêu chuẩn nhiều quá, nên là tất cả mọi thứ nó sẽ dồn. Ví dụ như là cơ thể của mình nó sẽ các thứ nó dồn lên trên mạch máu, dồn lên trên cơ, dồn lên trên xương khớp, mọi thứ nó dồn, nó rất là nặng, nên là nó sẽ gây ra nhiều loại bệnh cho mình mà có thể là mình không biết, mình không nhận thấy ngay được bởi cái thời điểm đấy thôi. Nhưng mà lâu dần đấy mọi người sẽ thấy là nó thường là sẽ bị bệnh huyết áp này, bệnh tim mạch này. Khi sinh em bé thì bạn bị huyết áp nên phải sinh mổ, và sinh bé xong được 1-2 tháng thì bạn vẫn quay về số cân ban đầu. Bạn mừng vì con được hấp thụ và không có tí nào vào mẹ. Dù từ đó đến giờ thì chồng mình chưa bao giờ bảo mình béo thế này, béo thế nọ hay béo thế kia, nhưng mà tự bản thân mình nghĩ phải tự thay đổi. Không phải do chồng mình hay do ai mà mình thay đổi, mà là do chính mình, để mình tự tin hơn, có thể diện được những bộ váy mình thích và có cơ thể khỏe mạnh hơn. Đây là một cái tinh thần rất là tốt, rất là lạc quan và tích cực. Chúng mình đẹp là để cho chúng mình đẹp, là bởi vì chúng mình muốn thế, chứ không phải là đẹp để cho người khác ngắm, đúng không? Không biết ba mẹ ai giống ba mẹ mình không? Con tận 64 cân nhưng ba mẹ luôn bảo là có béo gì đâu, là mình cũng chẳng muốn thay đổi nữa. Nhưng mà giờ có chồng có con rồi thì mới nhận ra được là bản thân mình thật sự cần phải thay đổi. Đấy, mình đã nói rất là nhiều lần rồi là các bố các mẹ ở Việt Nam rất hay tiêm vào đầu con của mình rằng là béo khỏe, béo đẹp. Nhưng mà các bạn không biết rằng là ở nước ngoài ấy, bây giờ trẻ con mắc bệnh béo phì rất nhiều, người ta rất là sợ bị béo, nó là một cái căn bệnh luôn. Nên không ai người ta lại đi nghĩ là béo khỏe, béo đẹp cả. Béo là đi đôi với cả bệnh, béo là đi đôi với yếu. Cũng không phải là gầy khỏe, gầy đẹp, mà khỏe đẹp nó là ở cái mức trung bình, cơ thể khỏe mạnh, không có nhiều mỡ thừa, rắn chắc, có cơ bắp thì nó gọi là khỏe đẹp. Theo dõi chị Na lâu rồi, có lưu một vài video của chị để tập rồi mà có tập đâu để mốc mail ra đấy không biết. Rồi không biết hôm nào đấy lướt thấy chị share lịch tập tháng 10 vào xem, rồi tự nhủ là hay thôi, ở nhà không chăm con thì mình tập cho khỏe, cho gọn lại. Dù sao đi chăng nữa thì gần tới Tết rồi, và tập xong Tết thì được mang đồ đẹp nữa, không cần phải mua đồ big size nữa, rồi mình cũng tự tin diện quần áo hơn. 15 ngày có thể chưa có gì thay đổi nhiều, nhưng mình thấy rất khỏe, ngủ cũng sâu giấc hơn, và đặc biệt là mình ngủ sớm hơn trước rất nhiều. Mình cũng ăn ít clean nhưng mà bữa được bữa cái, vì còn cho bé bú nên không thể ít clean hoàn toàn được. Khoảng 1 tuần nay thì mình toàn trộn bắp với khoai, và cũng có một chút ít thịt nhưng không nhiều, và cắt được hoàn toàn ăn vặt và tiêu thụ đồ uống có đường từ lúc tập theo chị Na đến giờ. Đó cũng là cố gắng rất là lớn với mình. Mình nghĩ với những bạn mới bắt đầu thì thay đổi thói quen một chút thôi, một chút, mỗi ngày một chút, nó đã là một sự nỗ lực, một sự cố gắng rồi. Vì thế nên mình mong muốn rằng là bạn hãy tiếp tục kiên trì trên cái con đường này. Tuy nhiên mình muốn nhắc nhở một chút là nếu mà mình chỉ toàn ăn trộn bắp với khoai và một chút ít thịt, có nghĩa là mình đang bị rất là lệch lạc vì thiếu protein. Mình hãy chú trọng về ăn protein nhiều hơn. Protein nó không chỉ đến từ thịt, mà bạn hãy ăn thật là nhiều cá. Tại sao người Nhật người ta lại ăn cá nhiều như thế? Bởi vì protein trong cá nó rất là tốt. Ăn quá nhiều thịt cũng không tốt, nhưng mà ăn thiếu protein thì lại càng không thể nào mà được đâu bạn. Bởi vì khi mà chúng ta ăn thiếu protein ấy, bạn bảo là bạn ăn trộn bắp với cả khoai, xong rồi ăn một ít thịt thôi, nó không có đủ protein để cung cấp xây dựng cơ bắp cho cơ thể, thì dù bạn có giảm cân đến chăng nữa thì người của bạn nó sẽ vẫn rất là lỏng lẻo. Nên là mình hãy thay đổi từng chút một. Bây giờ mình hãy mọi người có nhớ cái quy tắc một đĩa thức ăn của mình không? Nếu bạn không có thời gian để tính TDEE và tính ra cái lượng calorie rồi
chia khẩu phần 3 cái loại macro ra thì các bạn hãy ăn theo quy tắc một cái đĩa. Quy tắc một cái đĩa là đây là một cái đĩa này, sau đó thì các bạn chia cái đĩa đấy một nửa ra, thì một nửa đó là các bạn sẽ ăn rau, sau đó còn một nửa còn lại thì các bạn chia đôi nữa, thì 1/4 đĩa đấy là các bạn sẽ ăn protein bao gồm thịt, cá, trứng gì đấy, còn 1/4 còn lại thì là ăn tinh bột. Có nghĩa là cái lượng tinh bột các bạn được phép ăn nó rất là ít hơn rất nhiều so với việc là các bạn ăn trộn khoai và bắp xong chỉ có một chút ít thịt. Thì ăn như thế nó rất là nhiều tinh bột, rất là nhiều đường. Tinh bột nếu như mà bạn chỉ hạn chế cái đồ có đường ấy, nó chưa đủ, bởi vì là tinh bột nó chính là đường, tinh bột chính là đường, chính là khoai bắp ấy, nó là những cái đồ ăn nó có thể giúp là tăng đường huyết cho cơ thể. Thế nên là mọi người hãy lưu ý là giảm bớt cái lượng tinh bột vào và tăng lượng protein lên nhé. Giờ cũng theo chị Na được từng đó ngày rồi, nhờ xem những lời động viên của chị mà cố gắng thay đổi, cũng nhờ mọi người chia sẻ trong nhóm Healthy của chị Na thì sẽ tiếp thêm động lực cho mình. Dù chưa được bao lâu nhưng mong rằng bản thân cũng như là tất cả mọi người cùng cố gắng. Cũng có những lúc mình thấy nản lắm, mệt lắm, nhưng nhìn mình trong gương lại phải tiếp tục. Còn phải nghĩ đến mình có thể mặc quần áo nhưng không cần mua big size nữa để thêm cố gắng. I can do it, you can do it. Hình 1 của 15 ngày trước và hình 2 của ngày hôm nay. Bạn này đang tập theo lịch tập tháng 10 của Na. Bạn ấy tập theo lịch beginner, người mới bắt đầu. Thì tất cả những bạn mới bắt đầu chỉ cần như thế mà thôi. Chỉ cần như thế thôi. Tức là các bạn nghĩ rằng là bản thân mình cần phải thay đổi trước đã. Một khi mà bạn có cái suy nghĩ đấy thì bạn mới có thể hành động được. Thực ra chúng ta ai cũng biết là cần phải ăn healthy, cần phải khỏe, cần phải đẹp đấy. Nhưng mà chẳng ai có thể đứng lên để biến cái đấy nó thành một cái hành động cả. Nên là duy nhất chỉ một cái suy nghĩ đấy là make a change, tạo ra một sự thay đổi trong suy nghĩ của mình là các bạn đã rất là thành công rồi. Và hãy kiên trì với cái quyết định đấy của mình. Nếu như có lúc nào tập mà các bạn cảm thấy mệt quá, nản quá thì các bạn hãy nghĩ rằng là cái người đang tập của các bạn trong video là mình ấy, cũng mệt, cũng nản. Bọn mình cũng thế, chúng mình đều là người như nhau. Nhưng mà những cái ngày đầu tiên đấy là mình đã vượt qua được, mình vượt qua được cái độ mệt đấy rồi, nên là mình đã khỏe hơn. Thì đến lúc đấy mình mới có thể lực mình dạy cho các bạn những cái bài tập như vậy. Và các bạn nếu mà chịu khó tập theo livestream của mình này, tập theo lịch tháng của mình chỉ 3 tháng, 4 tháng thôi là các bạn còn khỏe hơn cả mình nữa. Có rất nhiều bạn đã tập theo livestream của mình 3 tháng, xong đến bây giờ suốt ngày kêu là chị Na bài chị nhẹ quá, em tập em không còn thấy mệt nữa. Đấy, tức là mọi người tăng thể lực và mọi người hoàn toàn có thể làm được điều đấy. Mình là bình thường thôi, các bạn sẽ làm được giống như mình. Nên là cố gắng lên nhá. Hẹn gặp lại mọi người trong tuần sau. Và nếu như bạn nào chưa tham gia vào group Healthy Life with Hana Giang Anh thì các bạn hãy bấm lên đầu page Hana Giang Anh, rồi bấm vào phần truy cập nhóm và click trả lời đủ 3 câu hỏi để tham gia vào group và up bài trong group. Nếu như các bạn tập đều theo cái lịch tháng của mình và hàng ngày up bài lên thì cuối tháng các bạn sẽ nhận được một huy chương để gọi là công nhận cái sự nỗ lực của các bạn. Và các bạn có thể sưu tầm 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cái huy chương và đảm bảo đến cái thứ 10 thì kiểu gì các bạn cũng khỏe và đẹp. See ya!